không để được. Mình sẽ đặt lộn này. Rồi, và để thử mấy cái bóng này thì mình sẽ sử dụng một cái nguồn 12V loại khỏe lấy từ máy tính. Đây, cái này nó có thể ra từ dòng 12V này, 18A cơ, này rất khỏe. Mình sẽ sử dụng cái bóng cái nguồn máy tính này để thử nhá. Đây, các bạn chỉ cần chập cái dây màu xanh lá cây với một cái dây màu đen, rồi chúng ta cấp nguồn điện và chúng ta sẽ thử được. Rồi, mình sẽ thử cái điện này. Con nguồn nó quay được này. Rồi, thì thông thường thì cái 12V của nó sẽ là dây màu vàng và dây màu đen. Anh em lấy một cái dây bất kỳ ở trong con này, chúng ta sẽ thử nhá. Mình sẽ thử với cái bóng này trước này. Rồi, mình sẽ thử nhá. Đó, anh em thấy cái này nó sáng chưa? Vậy nó khá là nóng anh em, tại vì dòng nó khá là cao, 12V nhưng mà đến tận 18A cơ. Mình sẽ thử tiếp cái bóng này. Wow, nó sáng lắm anh em. Đây là cái bóng đèn pha cho xe gym. Đấy. Chế độ này nó chỉ sáng cái con đèn ở trên thôi, còn ở dưới thì nó sẽ sáng cả hai, cả con trên và con dưới. Đó, anh nghe thấy không? Rồi, mình sẽ thử tiếp là cái con bóng đèn ô tô này nhá, cũng màu xanh xanh này. Chúng ta thử xem nào. Wow, sáng tưng bừng luôn này. Nó rất là nóng luôn anh ạ. Rồi,
Cái này cháy rồi, sao thử, sẽ thử cho anh em con này. Cái này nó không có nút cài, khó lắp lắm anh em. Rồi. Đó. Đó, nó sẽ có hai chế độ sáng này. Đó. Rồi, mình sẽ thử cái bóng đèn này. Bóng đèn này cũng đèn lạnh ngày xưa anh em. Con này chưa cháy mà sao kẹp không được vậy? Mấy cái này thôi anh em. Cái này là 12V và 10W. Đó. Cái bóng này vẫn sáng bình thường nhá. Đó. Đây, có hai em này. Đó. Cái bóng này như là bóng đèn bên xi nhan sao anh em ạ? Hai cái bóng này như bóng bên xi nhan hay bóng bên không biết cái đèn chỗ nào lâu rồi cũng không tháo. Đây này, hai bóng này này của xe máy hết. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta đã thử mình cùng nói qua một chút với anh em về một số các loại bóng đèn pha, bóng đèn chúng ta hay gặp ở trên xe máy, sự khác nhau với bóng đèn ô tô như nào. Thực ra cái bóng đèn ô tô xe máy thì nó lắp chung với nhau được, chỉ cần anh em câu hai cái dây hai cái cực nó ra xong đấu vào cái điện bình hoặc là điện máy là bình thường, nó có thể dùng được. Nếu mà thường những cái bóng này thì nó sẽ sử dụng điện bình là điện DC nhé các anh em. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.